sinh chờ là ngày vợ tôi đã chết nhảy sông, chính là ngày đồng ý lời đề nghị của mẹ vợ cưới em vợ làm vợ. Chỉ vì kiếp trước vợ tôi bị trầm cảm sau sinh mà nhảy sông, để lại tôi và đứa con mới sinh sống nương tựa vào nhau. Mẹ vợ sợ tôi một mình không thể chăm con, đề nghị cả em vợ cho tôi. Nhưng dù sao em vợ cũng chỉ là mẹ kế, con tôi đã từ chối. Cho đến 10 năm sau, vợ tôi đã chết lại xuất hiện vào ngày Tết Thanh Minh cùng người tình cũ. Tiểu Dịch thực ra là con của tôi và Sở Sinh, giờ nó đã lớn rồi, chúng tôi phải trở về đoàn tụ với nó. Lúc này tôi mới biết vợ nhảy sông chỉ là giả chết để được ở cùng mối tình đầu. Tôi lại trở thành kẻ ngu ngốc, nuôi con giúp họ suốt bao năm, tức giận đến mức tôi nôn ra máu. Cộng thêm mưa phùn trong ngày Thanh Minh, đường núi lại trơn, trong cơn giận tôi trượt chân ngã từ trên núi xuống. Khi mở mắt ra thì đã quay lại ngày vợ tôi. Lần này tôi không từ chối lời đề nghị của mẹ vợ nữa. Tôi siết chặt tay, nhìn chằm chằm vào bóng dáng Liễu Như Yên. Liễu Như Yên, cô giỏi lắm, sẽ chờ ngày ngươi trở lại. 10 năm dài đằng đẵng, lòng tôi luôn chắc chứa nỗi bây giờ này, tôi càng nỗ lực dạy dỗ con trai. Dân làng cười tôi ngốc, trẻ con cho ăn no là được, nhưng tôi không tin. Kiếp trước tôi dạy Tiểu Dịch tốt như vậy, không lẽ không nuôi nổi con mình? Dưới sự nuôi dạy hết lòng của tôi, con trai tôi mới 9 tuổi đã được nhận vào lớp thiếu niên của hàng loạt phóng viên đổ xô đến, ai cũng muốn phỏng vấn tôi đến một người nông thôn nuôi được thần đồng. Tôi từ chối hết mọi cuộc phỏng vấn, cho đến khi đến Tết Thanh Minh năm đó, con trai theo tôi lên núi tảo bộ, trên đường gặp dân làng, hóa ra Trương Thúy Phân gả con gái thứ hai là đúng. Tưởng hai chị em lấy một chồng, ai ngờ Trương Thúy Phân mới là người sáng suốt. Trang Địa Phàm cũng may mắn sinh được đứa con tài giỏi, chắc chắn hưởng phúc về sau. Đúng là phải lên núi tảo bộ, chắc do mộ tổ nhà họ Trang bốc khói xanh. Địa Phàm à, sau này giàu có đừng quên dân làm nhé. Nhìn những kẻ này, tôi chỉ thấy buồn cười. Mẹ vợ tôi thì được khen đến đỏ cả mặt. Mấy năm qua bà ấy bị người trong làng chê cười vì gả em vợ cho tôi. Giờ thì bà ấy cũng được hãnh diện. Sau khi đến nơi, tôi bắt đầu đốt vàng mã, thắp hương cho định gọi con trai lại tổ tiên. Mẹ Sở Sinh là Lý Lan Hoa bỗng nói, Trang Địa Phàm, nghe nói mộ tổ nhà người bốc khói xanh nhỉ? Tôi thấy có đâu, khói này chắc không phải từ nhà các người. Con trai đứng bên cạnh, vừa định tiến lên lại tổ tiên thì bị Lý Lan Hoa giữ lại. Cháu quan sao lại trước? Cháu là thiên tài lớp thiếu niên của Thanh Hoa mà, lỡ lại hỏng đầu thì sao? Sau đó nhìn tôi với ánh mắt đầy giận dữ, anh tự lại tổ tiên là được rồi, sao lại bắt cháu ta lại làm gì? Nó hợp làm việc này sao? Mẹ vợ tôi thì thật thà, muốn đứng ra hòa giải. Được rồi, cháu trai, cháu không cần lại nữa. Cháu cứ đứng bên cạnh là được rồi. Trong lúc chúng tôi đang cúng bái tổ tiên, bà ta lén kéo tay con trai tôi thì thầm gì đó bên tai nó. Một lát sau, con trai tôi đột nhiên hét lên đến cháu không buồn, buông cháu ra. Tôi nghe tiếng liền nhìn sang, phát hiện Lý Lan Hoa không bà con tôi phản kháng, cứ thế kéo đi. Tôi lập tức lao lên giành lại con từ tay bà ta. Lý Lan Hoa, bà định làm gì? Bà ơi, bà ta muốn con đi lại tổ tiên nhà bà ta. Mẹ vợ tôi nghe vậy lập tức nổi giận. Lý Lan Hoa, bà có ý đồ gì đây? Đây có phải con cháu nhà bà đâu, bà lại bắt nó lại tổ tiên nhà bà làm gì? Vừa nãy bà còn cấm không cho cháu tôi lại tổ tiên nhà họ Trang. Tôi còn tưởng bà thực lòng lo cho cháu tôi, hóa ra là muốn nó lại tổ tiên nhà bà. Bà không tự nhìn xem nhà họ Sở có đức gì mà sinh được thần đồng. Con trai tôi hiểu chuyện, thấy bà ngoại như vậy liền chủ động xoa lưng cho bà. Lý Lan Hoa lập tức nhảy dựng lên đến Trương Thúy Phân. Bà thật vô liêm sỉ, lại còn để cháu xoa lưng cho bà. Bà không biết nó đã 9 tuổi rồi sao? Không biết tránh được tiếng à? Đây là cháu bà, cháu xoa lưng bà ngoại là chuyện của cháu, không cần bà can thiệp. Bà nghĩ bà là ai mà cháu tôi phải lạy bộ nhà bà? Bà xứng sao? Đây là con gái tôi sinh cho nhà họ Trang, không phải sinh cho nhà họ Sở của bà. Thấy con trai tôi không để ý đến họ nữa, bà ta nhổ nước bọt vào tôi và mẹ vợ, sau đó mong ngóng nhìn về phía dưới núi. Đợi mọi việc xong xuôi, tôi định để con trai quỳ lạy rồi xuống núi. Bỗng nhiên bên cạnh vang lên một giọng nói quen thuộc, Tiểu Dịch, đừng lại nữa, đó không phải tổ tiên của con. Lời vừa dứt, liền thấy Liễu Như Yên và Sở Sinh xuất hiện. Mắt của Lý Lan Hoa hiện lên nụ cười đắc ý. Người xung quanh nghe thấy mộ tổ nhà tôi ồn ào như vậy đều vây lại xem. Mẹ vợ tôi đứng sau lưng, sau khi nhìn rõ người trước mặt thì mắt đỏ hoe. Yên, con vẫn còn sống à? Gương mặt mẹ vợ tôi đẫm nước mắt. Liễu Như Yên nhìn thấy cũng bật khóc. Mẹ, con là Như Yên đây. Xin lỗi mẹ. Liễu Như Yên khoác tay Sở Sinh bước đến trước mặt tôi. Trang Địa Phàm, không ngờ anh nuôi dạy con cũng giỏi đấy, có thể nuôi con trai tôi thành tài như vậy. Nhưng bây giờ Tiểu Dịch cũng lớn rồi nên ở bên cha mẹ ruột mới phải. Gia đình ba người chúng tôi đã chia liệt quá lâu, lúc đoàn tụ rồi. Liễu Như Yên nhìn tôi bằng ánh mắt phức tạp rồi nắm tay con trai. Tiểu Dịch, mẹ đây. Mẹ xin lỗi con, đã để con chịu nhiều uất ức những năm qua. Anh thật sự đã nuôi dạy Tiểu Dịch rất tốt, nhưng con cái vẫn nên ở bên cha mẹ ruột thì hơn. Còn về phần anh, tôi sẽ cho anh ít tiền xem như báo đáp ông nuôi dưỡng suốt thời gian qua. Nói xong liền lấy điện thoại trong túi ra, có vẻ định chuyển khoản ngay tại chỗ. Con trai quay lại nhìn tôi với ánh mắt cầu cứu, như đang hỏi tôi liệu có thật không. Sở Sinh nói, người không nghe thấy sao? Con của tôi, còn anh chỉ là kẻ ngốc. Giờ chúng tôi đã trở về, anh nên trả con trai lại cho chúng tôi. Đột nhiên mẹ vợ tôi đang im lặng liệt sống lên tát mạnh Liễu Như Yên một cái. Sao mẹ lại đánh con? Cô nói thật đi, Tiểu Dịch có phải con Sở Sinh không? Liễu Như Yên ấp úng, dạ, năm đó con và Sở Sinh, tóm lại, Tiểu Dịch nhất định phải về với chúng con. Chưa nói hết câu, Sở Sinh và Lý Lan Hoa đã lao tới giành người. Con trai vùng vẫy quyết liệt, tôi đang định bước lên kéo con trai về sau lưng thì bị Sở Sinh đẩy mạnh một cái. Lúc tôi suýt ngã thì một đôi tay mềm mại đỡ lấy tôi. Nhìn thấy gương mặt quen thuộc, Liễu Như Yên cũng phản ứng lại. Thanh Thanh, sao em lại đến đây? Thanh Thanh chỉ lạnh lùng nhìn Liễu Như Yên. Liễu Như Yên vẻ mặt chột dạ nhưng vẫn cứng đầu mở lời. Thanh Thanh, Tiểu Dịch thật sự là con của chị và Sở Sinh. Năm đó chị và Sở Sinh yêu nhau sâu đậm, nhưng mẹ không đồng ý để bọn chị đến với nhau, còn bắt chị lấy Trang Địa Phàm. Ban đầu chị cũng định cứ thế sống tiếp, nhưng không ngờ lại mang thai con của Sở Sinh. Không còn cách nào khác, chị đành phải bỏ đi. Những năm nay chị cũng coi như kiếm được ít tiền bên ngoài, chỉ cần Trang Địa Phàm chịu trả lại Tiểu Dịch, chị có thể bồi thường tiền cho anh ấy. Nói xong Liễu Như Yên đầy mong chờ nhìn Liễu Thanh Thanh, nhưng Liễu Thanh Thanh vẫn không động lòng. Dựa vào đâu mà muốn giành Tiểu Dịch? Dựa vào việc bọn tôi là cha mẹ ruột của thằng bé.
Nghe thấy câu này tôi không nhìn được cười. Sau đó nhìn chằm chằm Liễu Như Yên, nói từng chữ một, Tiểu Dịch không phải con ruột của các người.